Danh tiếng của Bạch Lộc lao dốc không phanh chỉ sau một đêm, rõ ràng là Song Đan Đần hoàn toàn đúng, từ sự nổi lên như nấm sau mưa với Châu Sung Jugu đến màn trình diễn thảm hại trên Running Man, con đường sự nghiệp của Bạch Lộc minh họa hoàn hảo cho câu nói của Song Đan Đần, mặc cảm tự ti tột độ có thể khiến bạn trở nên cực kỳ thô lỗ. Ngôi sao hàng đầu này, người không được đào tạo bài bản, đã xây dựng danh tiếng của mình trong hơn một thập kỷ bằng hàng loạt những sai lầm, chỉ để rồi sụp đổ vì vài lời lỡ lời trên một chương trình giải trí. Những khoảnh khắc bị chế giễu, những khoảnh khắc sao không được ăn bánh có thể đã che giấu một tâm hồn căng thẳng đang tuyệt vọng cố gắng chứng tỏ bản thân. Trong ngành giải trí Trung Quốc, danh tiếng không bao giờ ổn định. Có lúc một nghệ sĩ được ca ngợi vì tính cách chân thật, lúc khác họ có thể bị chỉ trích dữ dội chỉ vì vài lời nói. Bạch Lộc gần đây đã trải qua chính điều đó, sự nổi lên và sụp đổ đầy kịch tính của Bạch Lộc, hình ảnh công chúng của cô tan vỡ chỉ sau một đêm và những scandal trong quá khứ của cô bị khơi lại hoàn toàn. Mãi đến lúc đó, nhiều người mới nhận ra một cách muộn màng rằng lời nhận xét của Tống Đan Đan nhiều năm trước lại hoàn toàn phù hợp với cô ấy. Không một nguyên nhân khiến danh tiếng của Bạch Lưu tụt dốc là một vài phát ngôn cô đưa ra trong mùa mới của chương trình Running Man. Trong một phân đoạn của chương trình, có một cuộc đua tiếp sức trên biển. Các khách mời có vai trò khác nhau, một số phải bơi và chèo thuyền trên sóng, kiệt sức đến mức gục ngã trong xe và than phiền. Bạch Lưu được giao nhiệm vụ dễ nhất, ngồi trên thuyền chuối, và cô ngồi suốt cả thời gian mà không di chuyển, hầu như không tiêu hao chút sức lực nào. Đối mặt với sự mệt mỏi của các đồng đội, cô hỏi với vẻ mặt khó hiểu, mọi người có thực sự cảm thấy mệt không? Tôi chỉ cảm thấy bị cháy nắng suốt cả thời gian, không hề mệt chút nào. Tuyên bố này ngay lập tức gây ra làn sóng phẫn nộ khi được phát sóng, cư dân mạng chỉ trích cô vì nói mà không hiểu những khó khăn mà người khác phải trải qua. Mọi người không phản đối những nhiệm vụ dễ dàng, nhưng họ không thể chấp nhận việc cô phớt lờ công sức của người khác, thể hiện thái độ để họ ăn bánh. Điều gây ra nhiều chỉ trích hơn nữa là việc cô trực tiếp chế giễu Lý Trần và Trịnh Khải là lão lang trong phân đoạn xé bảng tên sau đó khi cô thảo luận chiến thuật với các khách mời trẻ tuổi. Lý Trần và Trịnh Khải là những cựu thành viên của Running Man, đã gắn bó với chương trình nhiều năm và đại diện cho một phần quan trọng trong tuổi trẻ của nhiều người. Mặc dù chương trình có truyền thống trêu chọc vui vẻ, nhưng những lời nói này từ Bạch Lộ vẫn gây ra chỉ trích. Bị chỉ trích là thiếu tế nhị và thiếu tôn trọng người lớn tuổi. Nhưng đó chưa phải là kết thúc. Sau vụ tranh cãi này, cư dân mạng bắt đầu đào bới những phát ngôn trong quá khứ của cô, tiết lộ những sự thật ngày càng gây sốc. Trong giai đoạn quảng bá ban đầu của huyền thoại, cô đã sử dụng ngôn từ không phù hợp để mô tả mối quan hệ giữa nam và nữ chính, dẫn đến những cáo buộc coi thường phụ nữ. Những đoạn phỏng vấn cũ cũng được tung lên cho thấy cô ấy đã sử dụng những từ ngữ miệt thị và xúc phạm. Cô ấy bị gán cho những cáo buộc kỳ thị phụ nữ và định kiến giới tính cố hữu. Ngay cả bài phát biểu nhận giải của cô ấy, trong đó cô ấy nói chiếc thuyền ánh sáng đã vượt qua vạn núi, cũng bị chỉ trích là không phù hợp. Xét đến danh tiếng luôn ở mức cao của cô ấy chưa từng gặp nhiều khó khăn. Trước đây, những tranh cãi này không gây nhiều xáo trộn vì cô ấy không phải là ngôi sao hàng đầu, nhưng giờ đây, khi danh tiếng của cô ấy đang lao dốc, tất cả những tranh cãi trong quá khứ của cô ấy đã bị khơi lại và bùng nổ cùng một lúc. Trong phần bình luận, một số người hâm mộ cũ của cô ấy đã im lặng, một số đã hủy theo dõi cô ấy, và những người quan sát bình thường đều nhất trí chỉ trích cô ấy vì trí tuệ cảm xúc thấp. Các phần bình luận liên quan tràn ngập những nhận xét tiêu cực và hình ảnh công chúng của cô ấy đã giảm sút nghiêm trọng. Một số người cho rằng cô ấy đã bị thao túng bởi việc biên tập, với toàn bộ ngữ cảnh bị cắt bỏ, chỉ giữ lại những phần gây tranh cãi, nhưng dù sao đi nữa, đó là lời của chính cô ấy và cô ấy nên cẩn trọng hơn với những phát ngôn của mình trước công chúng. Điều thú vị hơn nữa là, khi vụ tranh cãi leo thang, cư dân mạng đã đào bới lại tin đồn về mối quan hệ trong quá khứ của cô với Sukai. Mặc dù những vấn đề này đã được giải quyết vào thời điểm đó, việc khơi lại chúng bây giờ chắc chắn chỉ làm trầm trọng thêm tình hình. Chỉ trong vài ngày, Bạch Lộc từ một nữ MC được yêu mến, năng động đã trở thành mục tiêu chỉ trích rộng rãi trên mạng. Danh tiếng của cô tụt dốc không phanh chỉ sau một đêm. Nhìn thấy số phận của Bạch Lộc, rõ ràng là Song Đan Đần hoàn toàn đúng. Không hai, phát ngôn của Song Đan Đần không nhắm cụ thể vào Bạch Lộc, nhưng nó phản ánh một khuyết điểm phổ biến trong tính cách của nhiều người. Cảm giác tự ti mạnh mẽ có thể khiến bạn trở nên cực kỳ thô lỗ. Đây không phải là lời nhận xét bâng quơ của Song Đan Đần, đó là sự suy ngẫm chân thành dựa trên kinh nghiệm của chính cô. Khi đó, Song Đan Đần đã là nữ hoàng hài kịch trên chương trình gala Tết Nguyên đán, được khán giả vô cùng yêu mến, nhưng cô vẫn mang trong mình cảm giác tự ti. Thực tế, bóng dáng tương tự cũng có thể thấy ở Bạch Lộc. Nhiều người không biết rằng Bạch Lộc không được đào tạo diễn xuất bài bản. Cô từng làm người mẫu trong những năm đầu trước khi chuyển sang diễn xuất và hành trình của cô không hề dễ dàng. Cô đã có những khoảnh khắc tỏa sáng, nói chuyện điềm tĩnh và sâu sắc. Nhưng tại sao cô ấy lại thường xuyên đưa ra những phát ngôn gây tranh cãi trước công chúng, đặc biệt là trên các chương trình giải trí? Có lẽ đó là do mặc cảm tự ti mà Song Đan Đần đã đề cập.
là một nghệ sĩ không chuyên nghiệp, tự mình vươn lên đỉnh cao bằng sự nỗ lực không ngừng. Việc cô ấy cảm thấy bất an là điều dễ hiểu. Trên các chương trình giải trí, ai cũng cố gắng tìm kiếm những câu chuyện cười và nâng cao sự hiện diện của mình. Có lẽ cô ấy cũng muốn tỏ ra hào phóng và giản dị, hy vọng chiếm được cảm tình của người hâm mộ bằng tính cách chân thật của mình. Nhưng càng lo lắng, càng cố gắng làm tốt, cô ấy càng dễ làm quá, nói năng thiếu suy nghĩ và vô tình mất bình tĩnh, tỏ ra thô lỗ. Hầu hết những lời chỉ trích cô ấy nhận được đều xuất hiện trước ống kính, hiếm khi xuất phát từ hành vi không phù hợp trong đời tư. Điều này có nghĩa là sự thô lỗ của cô ấy không phải là bản chất thật mà là sự bất an tiềm ẩn khiến cô ấy không thể thoải mái trước ống kính. Cô ấy muốn tỏ ra thư giãn và thoải mái, tuy nhiên, cô ấy đã vô tình đi quá xa. Cô ấy muốn hòa nhập với mọi người, nhưng lại không giữ được sự cân bằng cần thiết. Cô ấy muốn chứng tỏ bản thân, nhưng lại sử dụng phương pháp sai lầm. Nhiều người chỉ nhìn thấy sự thô lỗ và trí tuệ cảm xúc thấp của cô ấy mà không nhận ra sự căng thẳng và mặc cảm tự ti ẩn giấu đằng sau đó. Và nguồn gốc của mặc cảm tự ti này có thể gắn liền với sự nghiệp diễn xuất gian khổ và thành công của cô ấy. 03. Sự nghiệp diễn xuất của Bạch Lộc không hề có đường tắt, tất cả đều đạt được từng bước một thông qua sự chăm chỉ. Sinh ra ở Trường Châu, Giang Tô, cô yêu thích ca hát và nhảy múa từ nhỏ, sở hữu niềm đam mê bẩm sinh với nghệ thuật. Ở tuổi thiếu niên, vì yêu thích ca pop, cô tự học tiếng Hàn trôi chảy và thường bắt chước các ngôi sao Hàn Quốc. Tình yêu ca hát và nhảy múa dần khơi dậy niềm đam mê theo đuổi sự nghiệp diễn xuất của cô. Ban đầu, cô không có cơ hội diễn xuất trực tiếp, vì vậy cô bắt đầu làm người mẫu ảnh, chụp ảnh quảng cáo và tham gia các sự kiện để dần dần xây dựng danh tiếng. Khi đó, cô không có danh tiếng, không có nguồn lực và dành cả ngày chạy khắp nơi làm các công việc khác nhau, đôi khi chỉ ngủ vài tiếng mỗi ngày, nhưng cô không bao giờ bỏ cuộc. Vẻ ngồi Việt của cô rất đặc biệt, tươi tắn và tự nhiên, không giống như người đã phẫu thuật thẩm mỹ, khiến cô nổi bật giữa các người mẫu khác và dần thu hút sự chú ý của các chuyên gia trong ngành. Năm 2016, cô được Yêu Trân phát hiện và ký hợp đồng với Hoa New Entertainment, chính thức chuyển sang diễn xuất, bước ngoặt đầu tiên trong sự nghiệp của cô. Khi mới gia nhập công ty, cô không có vai chính nào để đóng, cô chỉ có thể bắt đầu với các vai phụ, và dù nhỏ đến đâu, cô cũng đã cống hiến hết mình. Bộ phim truyền hình đầu tiên của cô là Sao Chao Ghê Sao, trong đó cô đóng một vai phụ nhỏ. Mặc dù thời lượng xuất hiện trên màn ảnh hạn chế, nhưng nó đã mang lại cho cô kinh nghiệm diễn xuất vô giá. Sau đó, cô xuất hiện trong các tác phẩm như Sao Phoenix Prisoner Sao và Sao Arsenal Military Academy Sao, dần dần được khán giả công nhận. Trong Sao Phoenix Prisoner Sao, cô đóng hai vai, thể hiện cả tinh thần anh hùng của tướng quân Hua Soan và vẻ đẹp dịu dàng của Lee Yoon, nhận được nhiều lời khen ngợi cho diễn xuất của mình. Trong Sao Arsenal Military Academy Sao, cô cắt tóc ngắn và vào vai Sia Siang, một người phụ nữ cải trang thành đàn ông. Mỗi cử chỉ của cô đều toát lên sự mạnh mẽ, giúp cô giành được nhiều người hâm mộ. Thời điểm đó, dù chưa phải là một ngôi sao lớn, nhưng diễn xuất của cô ấy liên tục được cải thiện, và khi mọi người nhắc đến cô ấy, ai cũng nói cô gái này rất chăm chỉ. Điều thực sự đưa cô ấy lên đỉnh cao sự nghiệp chính là bộ phim truyền hình năm 2021 Sao Chu Sinh Nagu Sao. Cô ấy vào vai Cửu Thề Di, một cô gái dịu dàng nhưng kiên cường. Đặc biệt là cảnh cô ấy nhảy từ trên tường thành xuống chết vì tình yêu, cảnh khóc của cô ấy vô cùng cảm động, khiến vô số khán giả rơi nước mắt. Sau khi bộ phim được phát sóng, nó đã trở thành một hiện tượng trên mạng và Bạch Lỗ ngay lập tức vươn lên đỉnh cao của ngành giải trí, trở thành một trong những nữ diễn viên hàng đầu sinh năm 1990. Sau đó, nguồn lực của cô ấy được cải thiện đáng kể và cô ấy tiếp tục tham gia đóng vai chính trong một số bộ phim truyền hình nổi tiếng, bao gồm Sao Tình Yêu Ngọt Ngào Sao, Sao Long Nguyệt Sao, Sao Tình Yêu Thành Phố Sao và Sao Ninh An Nga Mạnh Sao. Mỗi bộ phim này đều vô cùng nổi tiếng, với khả năng diễn xuất vững chắc. Gao ngày càng nổi tiếng, dẫn đến sự gia tăng các hợp đồng quảng cáo và xuất hiện trên các chương trình giải trí. Trong Sao Trăng Dài Rạng Rỡ Sao, cô vào vai 3 nhân vật khác nhau, thể hiện sống động những nhân vật có tính cách riêng biệt và một lần nữa chứng minh tài năng diễn xuất của mình. Trong Sao Tình Yêu Thành Phố Sao, cô đóng cặp với Vương Hề Đệ Nhất, tạo nên sự ăn ý tuyệt vời trên màn ảnh. Trong suốt thời gian phát sóng, các chủ đề liên quan thường xuyên trở thành xu hướng trên mạng xã hội, càng làm tăng thêm sự nổi tiếng của cô. Ngoài diễn xuất, cô còn lấn sân sang ca hát, thể hiện ca khúc chủ đề Tiểu Thư Hãy Nghe Lời Ta cho bộ phim Sao Vua Không Dễ Dàng Sao. Giọng hát nhẹ nhàng nhưng tinh tế của cô đã nhận được nhiều lời khen ngợi. Các phương tiện truyền thông chính thức như CCTV.com, Tencent Entertainment và báo Bắc Kinh đều ca ngợi khả năng diễn xuất và sự chăm chỉ của cô, ghi nhận tài năng và sự cống hiến của cô. Nhưng sự đa tài của cô ấy, ai có thể ngờ rằng sau khi đã nỗ lực vươn lên đỉnh cao, danh tiếng của cô lại tụt dốc không phanh chỉ sau một đêm vì vài lời bình luận trên một chương trình giải trí, xóa sạch mọi thiện cảm đã xây dựng trong nhiều năm.
Sự nghiệp diễn xuất của cô ấy có lúc thăng lúc trầm, có những khoảnh khắc thất vọng và không được công nhận và cũng có những lúc được ca ngợi rộng rãi. Có lẽ chính vì hành trình đầy khó khăn mà cô ấy mới trở nên lo lắng khi xuất hiện trước công chúng, và sự thiếu tự tin đôi khi khiến cô ấy mất bình tĩnh. Xét cho cùng, cô ấy không hoàn hảo, cô ấy chỉ là một người bình thường đang cố gắng trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình và đôi khi cũng mắc sai lầm. Từ người mẫu đến diễn viên hàng đầu, cô ấy đã nỗ lực rất nhiều năm. Liệu những phát ngôn gây tranh cãi có nên phủ nhận hoàn toàn sự nghiệp của cô ấy?